bài hát mà bác và cô Thu Phong rất yêu thích. Và cũng nhờ Lala. Rút dây lộ. Và bây giờ là trong chương trình văn nghệ tưởng niệm thì Ngọc Huyền xin kính mời các bậc trưởng thượng trong nghề cũng như là anh Hoàng Song Việt cũng đang có mặt tại nơi đây, cũng như là ca sĩ Thi Nhung, cũng như là anh Hùng, cũng như danh hài Hồng Tơ, vân vân, đến để mà tưởng niệm bác cũng như dâng những câu ca lời hát trong cái chương trình văn nghệ tưởng niệm ngày hôm nay. Xin mời quý ban tổ chức của chúng ta cho nhang vào đây, thắp nhang sẵn để vào đây và mỗi người trên tay. Thầy nói rằng là ngay tượng Bổn Sư Thích Ca chúng ta bái tạ được rồi, nhang thì cấp thắp bên bàn của tượng niệm Bác Hai Diệp Lan. Và rất nhiều bài hát con cũng được sự hỗ trợ của Bác Hai trong vai diễn từ Đồi Thông Hai Mộ tới Sự Tích Trầu Cao. Con gắn bó với Bác Hai hơn 300 vở, từ video cải lương, từ sân khấu truyền hình cho tới audio, những cái kỷ niệm rất là đẹp, chân tình. Những cái ngày mà bố con đưa con đi thâu băng cassette, rồi chạy show cùng với Bác Hai, từ chỗ phòng thu này đến phòng thu kia, từ điểm quay này đến điểm quay kia, thì Bác Hai và cô Thu Phong luôn là bạn đồng hành với bố con. Đơn giản ngày xưa chơi quýnh bài, không có lấy tiền nha quý vị, quýnh bài tiến lên. Và bài hát mà Bác Hai rất thích, mỗi lần con đến thăm Bác Hai nói Bác Hai thích bài hát này. Cô Thu Phong cũng vậy. Hôm nay con kính dâng lên bác để tiếp tục chương trình 2 văn nghệ tưởng niệm nghệ sĩ nhân dân Diệp Lan. Bài hát của ca nhạc sĩ Hà Sơn được mang tên Cát Bụi Cuộc Đời. Con kính gửi đến Hương Linh bác đang hiện diện tại nơi đây và chứng minh ban đạo từ đã cầu nguyện cũng như là tưởng niệm bác, bài hát Cát Bụi Cuộc Đời. Nhờ em đủ rắc khác không?
Dạ. Cảm ơn đời cho ta khôn lớn, cho ta hạnh phúc cả đau thương. Sáng hèn cao thấp mà chi, trần gian là cõi đến đi vô thân ơi, số kiếp nhân sinh chỉ là cõi tạm trần gian. Dù anh và tôi ai sang giàu ai giang cố, mãi xa kiếp con người về với cá bụi mờ thì cũng đều đôi tay trắng. Đời là phù du, ta sống hôm nay đâu biết gì về ngày mai sau. Hãy dành cho nhau bao nhiêu niềm vui đang có, không canh ghét thân thù, chẳng gian dối lọc lửa, vì kiếp người sẽ vội khổ. Người ơi hãy nhớ, ta là cát bụi, sẽ về cát bụi thì xin đừng toan tính thiệt thương. Đời như thoáng mơ, được mất ta đâu ngờ, hỏi ai có bao giờ không trở về cát bụi đâu. Là bao hãy mến thương nhau với bằng tất cả con tim, để rồi một mai khi ta lìa xa nhân thế, không lo lắng u buồn, chẳng nuối tiếc muôn phiền chuyện thế sự nơi chân nào. Chữ về cơn vui đau
để rồi một mai khi ta lìa xa những thế không lo lắng u buồn, chẳng nuối tiếc muôn phiền chuyện thế ý sự nơi trên ai. Để rồi một mai khi ta lìa xa những thế không lo lắng u buồn, chẳng nuối tiếc muôn phiền chuyện thế ý sự nơi trên. Xin cảm ơn tiếng hát của nghệ sĩ ưu tú Ngọc Huyền. Xin được cảm ơn tình cảm của tất cả quý vị đã dành cho chị Ngọc Huyền.